Chào mừng các bạn đã trở lại trên kênh của Phương Lê. Các bạn nhìn những quả trứng muối của Phương làm hôm nay có ngon không nào? Nhìn rất đẹp mắt phải không? Hôm nay Phương sẽ chia sẻ các bạn cách làm trứng muối cấp tốc để làm nhân bánh trung thu nha. Với cách làm trứng muối thông thường, để ủ một mẻ trứng muối sẽ mất khoảng 30 ngày, hoặc nhanh hơn thì có thể là 7 ngày. Nhưng hôm nay Phương sẽ chia sẻ các bạn cách làm trứng muối siêu cấp tốc. Chỉ có trong vòng vài tiếng đồng hồ, chúng ta sẽ có mẻ trứng muối làm nhân bánh trung thu khi cần rồi nhé. Bây giờ để biết cách làm, mời các bạn cùng vào bếp với Phương nha. Nguyên liệu để chuẩn bị làm trứng muối cấp tốc thì các bạn chuẩn bị cho mình 8 quả trứng, hoặc các bạn có thể chuẩn bị nhiều hơn nếu như nhu cầu các bạn sử dụng nhiều hơn. Và đây thì Phương sẽ sử dụng trứng gà nhá. Các bạn nên nhớ là các bạn mua ở trong siêu thị để chúng ta có cái khay khi mà chúng ta ướp trứng muối ấy, thì chúng ta dựng luôn ở trên khay này nhá. Và tiếp theo thì các bạn chuẩn bị cho Phương một chút muối tinh này và một chút đường trắng này, hoặc các bạn có thể sử dụng đường đỏ cũng được. Mình sẽ mở hộp trứng ra này. Bây giờ mình sẽ trộn muối với đường ra một cái tô nha. Với tỷ lệ ướp trứng với muối thì các bạn sử dụng là một quả trứng với 1/2 thìa cà phê muối tinh nha. Muối tinh có độ mặn rất gắt, nên nếu như các bạn sử dụng số lượng hơn thì trứng ướp muối sẽ rất là mặn nha. Để giảm độ mặn trong quá trình ướp với muối thì Phương sẽ cho thêm vào đây là 3 thìa cà phê đường. Bây giờ các bạn trộn đều hai nguyên liệu này với nhau. Rồi bây giờ Phương sẽ bỏ tô muối qua một bên. Các bạn cần chuẩn bị cho mình một cái tô khác nha. Và bây giờ các bạn đập những quả trứng và các bạn gạt bỏ hết lòng trắng ra. Chúng ta chỉ lấy lại lòng đỏ và giữ lại bên vỏ trứng rộng hơn. Các bạn dùng dao chặt miệng vỏ trứng như thế này nha. Thì khi chúng ta tách trứng ra mới giữ nguyên được vỏ trứng. Như vậy thì chúng ta mới có khay để giữ được lòng đỏ. Đó, rồi các bạn cứ làm như thế này. Chúng ta lược bỏ bớt lòng trắng đi này. Nếu như các bạn lược không kỹ, không hết được lòng trắng thì cũng không sao nha. Các bạn yên tâm là trong quá trình chúng ta ướp muối ấy, khi mà lòng đỏ đã được ướp muối chín rồi ấy, thì lúc đó chúng ta hoàn toàn có thể loại bỏ lại được hết toàn bộ lòng trắng. Vậy là Phương đã lược bỏ bớt số lòng trắng ở trong trứng gà ra rồi. Và ở đây thì Phương được một tô lòng trắng này. Các bạn có thể sử dụng lòng trắng này chế biến cho những món ăn khác nha. Chúng ta có thể sử dụng để xào với khổ qua. Và bây giờ các bạn bỏ vào cho Phương mỗi quả trứng là khoảng gần 1 thìa cà phê muối với đường nha. Chúng ta rắc đều lên mặt này. Muối sẽ dần tan, chảy đều và thấm cả xuống mặt dưới của quả trứng. Các bạn cứ hoàn toàn yên tâm nha. Các bạn chỉ cần áo một lớp ở trên mặt trên quả trứng như vậy là được rồi. Với cách này thì Phương cũng đã áp dụng và thử làm rồi nhé. Trứng vẫn được thấm đều muối cả hai mặt nha các bạn. Như các bạn thấy thì có những quả trứng thấm muối và tan cũng rất là nhanh này các bạn. Đó, có những quả trứng thì đã tan hết muối luôn rồi. Đó, và cách này thì Phương cũng đã làm rồi nha. Với tỷ lệ ướp muối với trứng mà Phương chia sẻ ở đây thì trứng ăn sẽ không bị quá mặn đấy các bạn. Và vẫn đảm bảo trứng thấm đều hai mặt nha. Các bạn thấy không, có những quả trứng ấy, Phương vừa mới áo thêm một lớp ở mặt trên lần thứ hai. Tuy nhiên thì muối cũng đã được tan chảy hết. Và bây giờ thì Phương sẽ đậy nắp khay vào và Phương sẽ để luôn ở nhiệt độ phòng nha. Các bạn không cần phải để vào tủ lạnh. Chúng ta để khoảng 10 tiếng hoặc 11 tiếng. Và các bạn lên canh nhá, đừng để quá lâu thì trứng sẽ bị mặn đó. Wow, mọi người ơi, sau khi để 10 tiếng ở nhiệt độ phòng xong thì Phương đã quay lại với giỏ trứng của mình rồi này. Các bạn thấy không, những quả trứng đã chín và chuyển sang màu rất là đẹp luôn. Đó, Phương có thể chạm và cảm nhận được lòng trắng được tách rời hoàn toàn và lòng đỏ rất là cứng lại nhé các bạn nhé. Lúc
Lúc này thì chúng ta hoàn toàn có thể mang ra để loại bỏ hết lòng trắng nhé. Chúng ta sẽ rửa lại bằng nước này. Đó, khi mà các bạn cảm nhận lòng đỏ trứng được cứng và co lại thì như vậy là lòng đỏ của chúng ta đã chín hoàn toàn đấy các bạn. Lòng trắng chưa lỏng và không tách rời khỏi lòng đỏ thì như vậy chúng ta cần phải ủ thêm một chút nhé. Bây giờ thì Phương sẽ nhấc ra và sẽ đem rửa lại những quả trứng này với nước. Các bạn có thể đổ ra cái rổ nưới để chúng ta lược bỏ hết lòng trắng này. Đó, các bạn thấy màu trứng của Phương làm lên có đẹp không? Nhìn rất là đẹp mắt đúng không các bạn? Bây giờ thì Phương sẽ rửa qua bằng nước nha. Chúng ta rửa trực tiếp ở vòi nước luôn này. Các bạn có thể cầm lên từng quả để chúng ta xoa bớt những cái lớp muối còn sót lại ở mặt trứng. Tới công đoạn này thì Phương sẽ chuẩn bị ở đây một chút rượu trắng này để Phương áo qua mặt ngoài của lòng đỏ trứng nha. Các bạn biết làm như vậy để làm gì không? Cho trứng bớt cái mùi tanh ấy. Khi mà các bạn nướng thì nó sẽ thơm hơn. Đó, các bạn áo qua một lớp như thế này. Và chúng ta cần chuẩn bị một cái giấy nến để chúng ta để vào lò nướng ấy. Khi mà chúng ta nướng thì nó sẽ chảy cái lớp dầu mè chúng ta quét bên ngoài ra. Nó sẽ thấm hết, hút hết cả nước nha các bạn. Nhìn lòng đỏ trứng gà như những quả nhót chín mọng trông thật đẹp mắt phải không các bạn? Tới công đoạn các bạn chuẩn bị cho mình một chút dầu mè nhá. Ở đây mình sẽ sử dụng loại dầu mè của Tường An này. Đó, các bạn không có dầu mè thì có thể sử dụng dầu ăn cũng được. Chúng ta quét trên mặt trứng một lớp dầu khi mà nướng ấy, ở trong lò nướng, hoặc các bạn có thể bỏ vào nồi chiên không dầu cũng được. Các bạn sử dụng nhiệt độ là 150 và nướng trong khoảng 7 đến 10 phút. Ở đây thì khi mà chúng ta quét một lớp dầu mè ở trên mặt trứng ấy thì trứng sẽ thơm hơn. Các bạn nướng ở chế độ nướng bánh và chọn thời gian khoảng 10 phút. Nhiệt độ thì các bạn sử dụng nhiệt độ khoảng là 150 nha. Nếu như gia đình nhà bạn nào mà không sử dụng lò nướng thì các bạn có nồi chiên không dầu, các bạn cũng có thể chiên ở trong nồi chiên không dầu nha. Với nồi chiên không dầu thì các bạn cũng làm tương tự. Chúng ta quét một lớp dầu ăn hoặc dầu mè bên ngoài rồi chúng ta bỏ vào nồi chiên không dầu. Trường hợp các bạn không sử dụng nồi chiên không dầu hoặc lò nướng thì chúng ta có thể hấp cách thủy. Kết thúc quá trình nướng thì trứng đã chín rồi này các bạn. Bây giờ thì Phương sẽ lấy ra để cho các bạn xem nha. Đó, Phương đã xếp hết lòng đỏ trứng nướng xong rồi qua một chiếc đĩa mới. Và ở phần dưới thì Phương có để một tấm giấy thấm dầu nha các bạn. Các bạn để xuống để những cái dầu còn sót lại ấy, được thấm hết ra. Các bạn thấy không? Khi mà nướng lên nó sẽ chuyển sang một màu chín nên là nó đổi màu hoàn toàn khác so với lúc trước này. Như vậy là các bạn có thể đem số lòng đỏ trứng này để chúng ta có thể làm nhân bánh trung thu rồi đấy. Tùy vào khẩu vị của các bạn muốn ăn trứng muối lòng đỏ chín vừa hay kỹ mà chúng ta điều chỉnh nhiệt độ và thời gian nướng nha. Lòng đỏ trứng muối các bạn cũng có thể để vào trong lọ thủy tinh và chúng ta bảo quản ở ngăn mát. Chúng ta có thể sử dụng trong vòng khoảng 2 đến 3 tuần nha. Phương sẽ bẻ ra cho các bạn xem mặt trứng chín ở bên trong này. Đó, các bạn nhìn thấy ngon không? Như vậy là Phương đã chia sẻ xong các bạn cách làm trứng muối cấp tốc rồi nhé. Chúc các bạn thành công và hãy nhớ bấm vào đăng ký để theo dõi những video khi Phương đăng tải ở trên kênh nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.